Có 4 cái vấn đề đặc biệt lưu ý khi chăm sóc cá coi vào mùa hè. Thực ra cái thời tiết ảnh hưởng không nhỏ đến cái quá trình chăm sóc và nuôi dưỡng cá coi ấy. Đặc biệt là cái mùa hè nắng nóng, oi bức ngột ngạt thì cái nồng độ oxy giảm khiến cá coi sẽ bị stress và mắc bệnh. Trong video này thì Long cùng mọi người sẽ cùng tìm hiểu 4 cái vấn đề cần đặc biệt lưu ý khi mà chăm sóc cá coi vào mùa hè để đảm bảo cái sức khỏe và sự phát triển tốt nhất cho cá nha. Thứ nhất đó là phải đảm bảo cho cá được cung cấp đầy đủ oxy. Trong những cái ngày mùa hè nắng nóng thì nhiệt độ tăng cao khiến cái hàm lượng oxy trong hồ cá nó giảm mạnh, nó gây ảnh hưởng tới cái sự sống của cá coi. Cá thiếu oxy có thể mệt mỏi này, hô hấp kém này, ốm yếu, đặc biệt dễ bị stress, và khi stress rồi thì nó sẽ bị mắc rất nhiều bệnh. Vì vậy thì cần đảm bảo cung cấp đủ oxy khi chăm sóc cá coi trong mùa hè, đặc biệt là hồ cá coi ngoài trời anh chị em nhé. Đối với cái hồ coi ngoài trời ấy, thì hồ cá nó chịu ảnh hưởng lớn bởi ánh nắng, nhiệt độ cao. Có những cái ngày mà nhiệt độ anh chị thấy là 40, 41, 42 độ mấy hôm nay làm cho cái nồng độ oxy trong hồ nó giảm mạnh. Thế nên là anh chị em ngay từ đầu phải thiết kế cái hệ thống lọc đạt chuẩn với cái bơm oxy mạnh và thiết kế cái thác nước cho hồ coi nếu mà có thể làm được. Thứ hai là định kỳ mình cần phải vệ sinh cái hệ thống lọc, máy bơm hoặc là thay thế nếu đã sử dụng lâu, tránh cái tình trạng nó hỏng hóc và không xử lý kịp được tình huống. Hồ coi ngoài trời thì nên thiết kế thác nước để làm cho cái lượng nước nó lưu thông tốt hơn, nồng độ oxy nó cao hơn, và đặc biệt là che chắn kỹ càng cho hồ cá coi để không bị ánh nắng chiếu trực tiếp, nó sản sinh ra rêu tảo gây hại. Đối với cá coi trong nhà thì hồ coi trong nhà thì có ưu điểm là ánh nắng nó không chiếu vào hồ và nhiệt độ bên ngoài thì không quá ảnh hưởng tới hồ cá coi. Tuy vậy thì hồ cá trong nhà thì nó không thoáng khí như ngoài trời nên là dễ khiến cá coi nó bị ngột ngạt. Chính vì thế thì anh chị em cần lưu ý, thứ nhất là vẫn là hệ thống lọc và sủi oxy. Cái đấy là hai cái mà bất biến, tránh rất nhiều tình trạng nhất là mất điện. Thứ hai là mình cần phải thay nước thường xuyên 2-3 ngày một lần. Sử dụng cái men vi sinh để cải thiện cái chất lượng nước, khử các chất độc hại, tăng vi khuẩn có lợi cho cái hồ của mình. Và nếu cái diện tích hồ coi trong nhà lớn thì anh chị em có thể thiết kế thác nước để cung cấp đủ oxy cần thiết cho cá coi luôn khỏe mạnh. Đó là cái phần đầu tiên. Đến phần thứ hai là nhiệt độ này, độ pH và cái sự bay hơi của nước trong hồ. Vào mùa hè thì nhiệt độ càng cao khiến nước bay hơi càng nhanh và nhiều. Thời tiết nắng nóng cộng với nước bay hơi nhanh mà không được cung cấp trở lại thì sẽ khiến cho đàn cá không đủ nước để bơi lội thoải mái và hấp thụ oxy. Vì thế thì mình cần phải ổn định nhiệt độ, độ pH và hạn chế cái sự bay hơi bằng cách đó là thường xuyên theo dõi cái mực nước trong hồ để thêm lượng nước cần thiết. Và lưu ý trước khi thêm nước cần phải được xử lý loại bỏ clo, khử trùng và diệt khuẩn bằng cách là mình có tét nước này hoặc là mình phơi nước vân vân. Anh chị em có thể tự tìm hiểu. Trong video trên kênh của Long cũng có nhiều rồi. Tiếp theo là hồ cá coi đạt chuẩn khi duy trì nhiệt độ ở mức 20-27 độ C và độ pH từ 7 cho đến 7.5, lượng oxy tối thiểu là 2.5 mg trên lít. Cái này thì anh chị em chú ý là nhiều anh chị em xây bể âm là rất là tốt, ấm về mùa đông và mát về mùa hè. Còn anh chị em nào xây hồ nổi thì mình cần phải chú ý về cái nhiệt độ để cho cá nó không bị khó chịu, và cái độ pH nó không thay đổi thì cá nó không phóng ra ngoài hồ anh chị em nhé. Anh chị em cũng nên kiểm tra nồng độ nitơ, nếu nitơ quá cao thì cần phải thay nước. Kiểm tra như thế nào, bây giờ người ta có bán cái bút hết rồi. Anh chị em nào nuôi cá Nhật thì là cần phải cẩn thận hơn. Cá Việt thì thực tế ra thì mình cũng không cần phải cầu kỳ lắm đâu. Tiếp theo là ổn định cái nhiệt độ bằng cách là tạo dòng chảy hoặc thác nước trong hồ. Mặt nước chuyển động nhiều thì hàm lượng oxy nó càng cao. Như vậy thì sẽ luôn có đủ oxy cho cá coi hô hấp. Trồng nhiều cây xung quanh hồ để tạo bóng mát nếu mà hồ ngoài trời. Và ổn định cái độ pH thì anh chị em cũng biết là có rất nhiều cách để ổn định cái độ pH. Nhưng trong đó thì mình có thể sử dụng là nham thạch, vỏ hàu, vỏ sò cho vào hồ cá. Tùy cái trường hợp nước nhà mình anh chị em nhé. Nếu mà pH nhà mình nó cao thì mình sử dụng loại nào, và nếu là pH trong nước nhà mình nó thấp thì mình cần sử dụng loại nào thì anh chị em cần lưu tâm. Thứ ba đó là cái chế độ ăn khi chăm sóc cá coi vào mùa hè. Thì cái chế độ ăn khi chăm sóc cá coi vào mùa hè là cái vấn đề mà cần lưu ý rất là quan trọng. Nguồn thức ăn cân bằng đầy đủ dinh dưỡng cho cá đúng giờ giúp cá coi nó khỏe mạnh, tăng trưởng tốt. Có một cái số điều cần lưu ý, đó là cho cá coi ăn thức ăn giàu protein như là tôm, tép, nhộng, tằm hoặc là chế biến sẵn dạng viên, dạng cám. Một số thương hiệu thức ăn cho cá coi chất lượng như là Hikari này,
Mega rồi Aquamaster, anh chị em có thể tham khảo nếu anh chị em là nuôi cá Nhật. Về mùa hè thì cũng nên cho cá ăn 2-3 lần một ngày, với cái khẩu phần tương ứng là 1-3% trọng lượng của cá. Vì cái mùa xuân hè là cái mùa anh chị em bơm cá tốt nhất để cho cá koi nó phát triển. Đến mùa đông thì mình cho ăn ít đi mà. Đấy, không cho cá koi ăn quá nhiều vì thức ăn dư thừa sẽ làm ô nhiễm nước và tạo điều kiện cho rong rêu tảo nó thành ra cái việc là những cái loại này nó sẽ hút hết oxy trong hồ. Đấy, nó làm cho cái hồ mình vừa đen vừa bẩn và nó lại không tốt cho hồ. Nó là nơi cho ký vi khuẩn nó phát triển. Chăm sóc cá koi trong mùa hè thì chúng ta cũng có thể là cho cá ăn thêm trái cây, rất nhiều anh chị em, cam này rồi dưa hấu vân vân, rồi chất xơ như là rau xà lách hoặc là rau muống vân vân, để mà thúc đẩy cái hệ miễn dịch của cá koi nó khỏe mạnh hơn, ngăn ngừa bệnh tật. Hơn thế nữa cũng làm cho chúng ta có một cái thú vui cùng với con pet của mình. Đấy. Ăn trái cây thì thêm vitamin tăng cường hệ miễn dịch. Đó. Để cho cá koi ăn vào cái thời điểm nào cũng rất là quan trọng, anh chị em chú ý không cho ăn trước 7 giờ sáng và muộn quá 22 giờ tối. Vì khi này thì oxy hòa tan trong nước nó giảm xuống rất thấp. Thế nên là chúng ta cần phải chú ý thời điểm cho cá koi ăn tốt nhất là 7 giờ 30, 10 giờ 30, 13 giờ 30, 16 giờ 30 và 21 giờ 30. Nếu có điều kiện mà chúng ta đi làm không có cho ăn vào những cái giờ này được thì chúng ta có điều kiện thì mua cái máy cho ăn tự động và cài giờ và cũng ok. Đó. Thì phần thứ tư là loại bỏ các mầm bệnh khi chăm sóc cá koi vào mùa hè. Đây là cái điều mà cần phải lưu tâm vì các mầm bệnh như là nấm này, ký sinh trùng, vi khuẩn, virus có thể gây bệnh vào bất kỳ mùa nào trong năm. Nhưng những cái cơn mưa đầu mùa và mùa hè này rất dễ cá bị nhiễm bệnh nha. Mùa hè nắng nóng ngột ngạt thuận lợi hơn cho các mầm bệnh sinh sôi nảy nở và gây bệnh cho cá koi. Một số bệnh thường gặp ở cá koi khi chăm sóc vào mùa hè như là nấm mang, nấm trắng, trùng bánh xe, giận nước, trùng mỏ neo, sán vân vân. Và để loại bỏ các mầm bệnh trong hồ cá thì anh chị em có thể định kỳ vệ sinh khử trùng, diệt khuẩn hồ cá koi bằng cách dùng muối hột hoặc thuốc tím. Đừng có nghe người ta nói về chuyện là tôi nuôi cả năm rồi mà hồ tôi không vệ sinh lần nào nhé, tự hào nhé, không có chuyện đó đâu. Trừ khi anh chị em có drum nhé. Drum thì người ta cũng phải là vệ sinh ngăn lắng ngăn lọc rồi là dùng vitamin C. Long nhớ là có người dùng vitamin C để người ta có thể là vệ sinh lại cái thùng drum cho nó trắng sáng trở lại đấy, chứ không phải là cứ để nguyên cả năm hoặc là 2 năm không động gì mà ngon lành được đâu anh chị em nhé. Rồi thay nước thường xuyên, thiết kế cái bộ lọc đạt tiêu chuẩn là quan trọng nhất. Như anh chị em có thể thấy trên video, đây là một cái hồ cá rất là lớn của một công ty lớn ở chỗ Long đi công tác, Long ghé qua thì người ta có cái bộ lọc rất là khủng. Và như anh chị thấy giữa cái thời tiết nắng chang chang như thế này đó, rêu tảo mọc rất ít trong hồ, hơn thế nữa nước rất là trong đó, thì loại bỏ rong rêu tảo khi thấy xuất hiện trong hồ thì anh chị em có thể vệ sinh, hạn chế gây căng thẳng cho cá koi. Ví dụ như là thả cá nó quá dày, hoặc là di chuyển cá một cách đột ngột, đi bắt cá cần nhẹ, ví dụ như là khi anh chị em muốn là bắt cá sang cái hồ khác hoặc là bắt cá trị bệnh thì cần nhẹ nhàng, che chắn cẩn thận hồ cá koi, và đặc biệt là tránh những cái động vật sống như là chim mèo chuột ấy, nó vào trong hồ nó gây ra những cái mầm bệnh. Và thường xuyên quan sát cái biểu hiện của cá mỗi ngày để kịp thời phát hiện cái dấu hiệu bất thường, có những cái biện pháp xử lý kịp thời. Nếu cá koi có các hiện tượng như là cọ mình này, xếp vẩy, đỏ mình, kém ăn, bỏ ăn, bơi lờ đờ, da đổi màu sắc, chóc vẩy thì ngay lập tức là cách ly cá và tìm hiểu nguyên nhân để chữa trị bệnh anh chị em nhé. Như anh chị em thấy đấy, chăm sóc cá koi mùa hè thì không dễ nhưng là cũng không quá khó. Nếu như anh chị em quan tâm cho nó một xíu, chú ý cho nó một xíu, mỗi ngày thư giãn bên hồ cá koi thì mình có thể quan sát một xíu, nó cũng không đến nỗi là quá khó khăn hoặc là nó quá cầu kỳ hay như nuôi công chúa gì đâu. Cá koi nó không khó đâu, nếu như hệ lọc tốt, hồ tốt thì chăm sóc tốt, cho ăn ok thì nó rất ít khi bị mắc bệnh. Họa chăng thì những cái ngày đầu tiên khi anh chị bắt cá koi về hồ của mình nó chưa quen với thời tiết của Việt Nam thì những cái năm đầu tiên thì mình vất vả xíu để chữa bệnh thôi, còn những cái năm sau vứt đấy thì nó cũng chả có hiện tượng gì nếu như hồ đạt chuẩn đâu. Những kiến thức và mẹo nuôi cá koi thì những người chơi cá koi đã có kinh nghiệm rồi thì anh chị em có thể là chia sẻ rồi học hỏi thì rất giúp ích cho anh chị em. Hy vọng với 4 điều cần lưu ý về mẹo chăm sóc cá koi vào mùa hè trên đây thì sẽ giúp anh chị em nhiều hơn trong việc chăm sóc cá koi. Xin chào và hẹn gặp lại anh chị em ở những video lần sau.